Chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Hôm nay mình sẽ tiếp tục chia sẻ cho quý vị và các bạn một cái món ăn chay đơn giản dễ làm để mình có thể sử dụng trong những cái bữa cơm hàng ngày của mình hết quý vị. Đây có thể là một cái món ngon mỗi ngày cho gia đình mình, một món ngon từ cà tím hết quý vị. Món này có tên là cà tím kho quẹt. Thì để mình thực hiện thế nào cà của mình đó quý vị nó không bị nát và cái nước nó sền sệt á, cái nước kho quẹt thì quý vị biết rồi, nó hơi sền sệt để mình có thể chấm rau nè. Nó có vị mặn mặn ngọt ngọt kết hợp với cà vô nữa, thì chúng ta chấm rau hay là chấm những cái bún á, chan bún á quý vị, ăn cũng rất là ngon. Thì để thực hiện món này như thế nào thì mời tất cả quý vị và các bạn cùng vào bếp để thực hiện nha. Rồi, bây giờ thì kênh Món Ngon Tại Nhà sẽ giới thiệu những cái nguyên liệu. Thì nguyên liệu rất là cơ bản quý vị, không có gì cầu kỳ hết. Quý vị chuẩn bị cho mình đó là một trái cà tím. Quý vị cũng có thể sử dụng cà tròn cũng được. Bên cạnh đó thì mình cũng muốn sử dụng là hành lá nè. Hành lá thì 2-3 tép ha, tùy quý vị ăn ít hay nhiều. Rồi tỏi nè, rồi ớt nè. Đơn giản vậy thôi. Bên cạnh đó thì cũng có sử dụng là nước mắm chai, đường cũng như là hạt nêm chai. Rồi, bây giờ mình sẽ bắt đầu thực hiện những cái bước đơn giản đầu tiên. Đó là trước tiên thì quý vị hãy băm tỏi ra trước ha. Tỏi thì như mọi lần chúng ta phải đập dập. Thì chúng ta băm cho nó ra cái tinh dầu tỏi thì chúng ta phi. Nếu quý vị nào ăn thuần chay thì chúng ta có thể thay thế bằng hành bao rô chẳng hạn quý vị, hoặc là củ kiệu á quý vị. Rồi xong cái phần tỏi thì mình tiếp tục mình sẽ băm hành lá. Hành lá thì mình chia làm hai phần. Thứ nhất là cái phần gốc hành thì mình sẽ đập dập lên rồi mình sẽ băm ra luôn, băm nhuyễn để mà một lát mình khử quý vị, khử chung với tỏi cho nó thơm. Còn về cái hành lá, cái lá quý vị thì mình cũng cắt nhỏ ra luôn. Để chút xíu để mình để phía sau. Rồi bây giờ còn lại là ớt đó quý vị. Thì tùy quý vị có thích ăn cay nhiều hay cay ít thì chúng ta sẽ cho cái phần ớt này vào. Mình thì hôm nay mình sử dụng một trái thôi nha quý vị. Nhiều quá đôi khi ăn cũng không có tốt, mà thiếu cái hương vị cay cay nha của ớt thì cũng nó làm kém đi cái phần hấp dẫn đó quý vị. Nó hơi cay cay nồng nồng là chúng ta đã sử dụng rất là vừa rồi. Ăn nhiều quá thì cũng không có tốt cho bào tử của mình. Rồi xong rồi mình sẽ tới cái phần cà tím. Thì hôm nay mình chỉ sử dụng một trái cà tím thôi quý vị, một trái vừa là đủ rồi với kho quẹt. Mình sẽ cắt nó làm hai. Sau đó mình sẽ cắt ra thành những cái lát mỏng khoảng như 1 cm là được rồi quý vị. Đừng có dày quá mà cũng đừng có mỏng quá, ăn nó cũng không có ngon lắm. Chúng ta sẽ cắt mỏng mỏng ra gì giúp mình nha. Một trái gì chứ quý vị làm ra là nó được khoảng một nồi kho quẹt luôn. Và trong khi cắt này quý vị cũng chuẩn bị cho mình một chén nước nha. Sau này mình sẽ cắt ra nữa thì mình sẽ cắt ra thành những cái lát mỏng như nè quý vị. Nhưng mà chúng ta dùng dao bén nha, để chúng ta cố định nó luôn, để chúng ta tiếp tục cắt thành những cái lát mỏng ra nữa. Như vậy rồi mình sẽ bỏ vô nước. Tại vì khi mà mình cắt những lát mỏng này nè thì cà nó sẽ ra mũ. Nếu quý vị không để trong nước thì nó ra mũ một chút xíu là cái cà mình nó sẽ bị đen quá gì, dòm nó sẽ không có ngon, mà chúng ta nấu nó cũng không có hấp dẫn đó quý vị. Thì các bạn cứ cắt như vậy, cắt thành những cái lát xéo xéo nè, xong rồi mình cắt thành những cái lát mỏng luôn. Rồi như vậy là được. Hoặc quý vị cũng có thể cắt dài. Sau đó thì chúng ta có thể cắt ngang, thì quý vị tùy quý vị có thể cắt theo ý thích của mình nha. Cắt như hạt lựu cũng được nữa quý vị. Nhưng mà mình cắt xéo xéo ấy nè. Rồi như vậy là xong cái phần cà. Rồi quý vị xem nè, mình để vô là cái phần nước nó bị phần nước đen đen đó quý vị, nó ra mũ cà đó. Thì chúng ta phải để vô nước như vậy nè. Khi mà cà nó ra mũ á, cái cà của mình nó sẽ không bị đen.
Quý vị nhớ lưu ý nha, lúc chúng ta sắc là chúng ta phải để một thau nước kế bên. Đó, rồi bây giờ mình sẽ chắc nó ra. Nè quý vị xem cái phần nước ở dưới nè, bây giờ nó rất là đen. Cái phần mũ cà nó ra quý vị. Rồi bây giờ chúng ta phải để ráo nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt bếp lên. Đó, chúng ta để cái chảo lên, chúng ta bắt bếp lên, đợi cho nó nóng nha quý vị. Đợi cho cái chảo mình nó nóng lên đi. Đó, mình hơi hơi cái tay nên là biết nó nóng rồi. Đó, sau đó mình sẽ cho dầu vào, khoảng 3-4 muỗng dầu nghe quý vị. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho hành, rồi gốc hành đó quý vị, rồi tỏi băm vào. Chúng ta phi lên cho nó thơm nha. Đó, quý vị dùng đũa chúng ta đảo đều để tránh nó bị khét đó quý vị. Đó, chúng ta để lửa vừa thôi nha, tránh để lửa lớn thì nó sẽ dễ bị khét đó quý vị. Đó thì quý vị để cho thấy nó hơi vàng vàng chút xíu là được rồi nha quý vị. Đó, nó vàng như gì là được, đừng có để cho nó vàng quá nó bị khét á. Sau đó mình tắt bếp, buộc hạ lửa thiệt là nhỏ. Sau đó mình cho khoảng một chén nhỏ nước mắm đó quý vị. Đó, chén nhỏ nước mắm của mình là khoảng một giá đó quý vị. Đó, mình cho một giá nước mắm vào. Đó, thì lúc này quý vị để lửa nhỏ nhỏ thôi. Tiếp theo đó mình cho nước lạnh vào nha. Đó, mình sẽ cho 2 chén nước lạnh là tương đương với 2 giá đó quý vị. Đó, rồi chúng ta cứ đun lửa lên cho nó sôi lớn lên nha, nó lên tim nè. Sau đó mình sẽ cho hạt nêm chay vào, nửa muỗng canh hạt nêm chay nha quý vị. Rồi bây giờ mình khuấy đều cho nó tan cái phần hạt nêm này ra luôn. Đó, rồi mình đun khoảng 1 phút gì đó quý vị. Đó, mình mới cho đường vào nha. Đường thì mình cho khoảng một giá luôn. Rồi giờ chúng ta đun lên nha, đun lên cho nó thiệt sôi luôn. Đó, rồi đó, quý vị đun khoảng 30 giây 1 phút nữa là được. Rồi chúng ta cũng đảo đều nha, cho nước nó hơi kẹo là chút xíu là được. Đó, bây giờ cái nước nó nhìn rất là hấp dẫn quý vị. Chúng ta không cần để nước màu luôn, nhưng mà nó lên màu cũng rất là đẹp, cái màu cánh gián đó quý vị. Đó, giờ mình cho xíu ớt vào nữa nha, ớt băm mới nãy quý vị, cho nó hơi cay cay nhẹ nhẹ nè, hơi ngọt ngọt nè, mặn mặn nè, cay cay nè. Chấm rau là ngon tuyệt luôn quý vị, rau luộc nè, rồi mấy rau củ chúng ta luộc đó là chấm luôn cái món này là tuyệt vời. Rồi quý vị thấy nó sền sệt nè. Đó, nó lên tim nè quý vị, lên tim rất là dữ nha. Nó nhìn lên cái màu rất là hấp dẫn rồi ha. Đó, bây giờ thì chúng ta sẽ cho cái phần cà tím mình vào nè. Đó, mình sắc đôi khi cũng không có đẹp mà quý vị nha. Quý vị khéo tay thì quý vị sắc đẹp thì cái món ăn mình nó hấp dẫn hơn nữa. Thì khi cho vào thì chúng ta phải đảo đều nha, cho nó pha thấm cái phần gia vị đó quý vị. Đó, cho cái phần cà này nó thấm hết cái phần gia vị của mình vào. Đó, thì các bạn để lửa vừa thôi nha. Đó, để lửa vừa khoảng 30 giây, sau đó chúng ta sẽ hạ lửa từ từ nhỏ xuống đó quý vị. Rồi chúng ta trộn cho nó đều luôn nha, đảo cho đều để đảm bảo là tất cả các phần cà của mình nó thấm hết cái phần nước mắm nè, đường nè, hạt nêm nè, chúng ta ăn nó sẽ rất là hấp dẫn. Thì lưu ý là mình để lửa nhỏ khoảng 2 phút là được nha quý vị. Đó, chúng ta phải nhìn cái miếng cà, đừng có cho nó nhừ quá, hơi hơi là được. Đó, cái món này mà các bạn để cà nhừ quá là ăn không có hấp dẫn hung nha các bạn. Nó còn hơi cứng nhẹ nhẹ nè, đừng có để cho nó nhừ quá, nó sẽ mềm nhũn ra, ăn sẽ không có ngon. Đó, và sau đó thì chúng ta sẽ cho thêm cái phần gia vị này vô nữa. Đó, nếu các bạn thích ăn
cái cây nữa thì chúng ta phải cho thêm một phần tương ớt nữa vào cho nó hấp dẫn ha quý vị. Rồi đó, quý vị thấy hấp dẫn chưa? Nó sôi lên rất là dữ nha quý vị. Đó. Rồi khi thấy như vậy là được rồi đó. Bây giờ một cái công đoạn cuối cùng đó là mình sẽ cho phần hành lá vào. Mình sẽ để cái phần hành lá ở trên, nhìn cho nó hấp dẫn đó quý vị. Đó, lúc này thì quý vị để cho lửa nhỏ nha. Để lửa nhỏ nhỏ thôi. Đó thì chúng ta sẽ thấy nè, rất là hấp dẫn. Rồi bây giờ nếu quý vị nào mà thích ăn cay á thì chúng ta sẽ cho cái phần ớt vào. Thích ăn cay nhiều nha, tại vì mới nãy mình đã cho một trái rồi thì cơ bản nó cũng vừa ăn rồi đó quý vị. Nếu quý vị nào thích ăn cay cấp độ mạnh hơn á thì chúng ta có thể cho tương ớt nè, xin lỗi quý vị, đó là cho ớt bột vào nè, hoặc là cắt những cái ớt này lên trên nè, nhìn cho nó hấp dẫn đó quý vị, nó kích thích cái vị giác của mình. Đó, thì cơ bản thì mình đã chia sẻ xong cái món cà tím kho quẹt đơn giản dễ làm và cực kỳ hấp dẫn. Đó, kênh Món Ngon Tại Nhà xin cảm ơn tất cả quý vị và các bạn luôn ủng hộ mình trong suốt thời gian qua. Nếu quý vị nào thích hãy nhớ ấn cho mình một like, share và chia sẻ cho nhiều người xem hơn, để những cái món chay đơn giản dễ làm được nhiều người biết đến và ăn giúp cơ thể mình thanh lọc nha quý vị. Kênh Món Ngon Tại Nhà xin chào và tạm biệt, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.